chọn bỏ vô xi nó tục đậm vậy kì chắc cả tôi gặp ở lên đó đang cung chân rồi ý việc đây đâu vậy nha nhưng đâm về sao mày rồi ba con nhàn mà là cái ba mai ai nhà mà cái bên ta lên canh đậy lọ này anh canh đậy nè coi chặt đai nào coi canh đậy coi chặt đai đi mình chặt đai nào mình ta vô chặt đai liền chặt màu canh đậy bọc áo vô má đậy bọc áo mau đó liền rồi đi hai ít bờ anh chỉ ngại đông ní pi rồi mồi té kết thì tôi chơi trong rụt ní pi rồi ấy làm bà lấy cái liền tất tranh tiết nào liền rồi việc ở bên mày chị chưa đây là vĩnh đúng không thôi chu nó mau việc chưa nó ở bị tự chịu chết tới dân là đặt cột mà làm bất minh tôi bọc đi đặt trôi nhà cao tê rồi trôi nhà cãi rồi tất cả từng cái bờ mình thọt tí